Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ đấu phá thương khung nhé. Ở Gia Mã Đế Quốc, phía Tây Thành, một tòa trang viên với diện tích khổng lồ đứng sừng sững ở đây, trang viên cực kỳ khí thế cùng Mễ Đặc Nhĩ gia tộc tại chính giữa Gia Mã Đế Quốc, nhưng thực ra cực kỳ tương đương. Sâu trong trang viên, bên cạnh hồ nước trong suốt, một tử y nữ tử yêu nhã đứng đó. Tuy rằng chưa thấy được diện mạo của nữ tử nhưng chỉ cần thân hình cũng đủ khiến người khác mơ mộng. Đôi mắt màu ngọc bích của nữ tử có chút thất thần nhìn vào luồng lân quang trong hồ, để lộ ra một khuôn mặt quyến rũ động lòng người kia bị một bộ cẩm bào che đi thân thể mềm mại, cũng vậy mang nét cong cong đầy mê hoặc, tản ra một mùi vị thành thục quyến rũ. Ha ha, đang suy nghĩ gì vậy tiểu nữ? Đột nhiên, thanh âm già nua mang theo ý trêu chọc vang lên phía sau lưng khiến nữ tử giật mình, vội vàng quay lại, liền cười tủm tỉm với lão giả đang tiến đến, gương mặt nhất thời hiện lên một màu nhàn nhạt đỏ ửng. Cất giọng nói, Hải lão, ngài lại tới trêu chọc Nhã phi. Người nói chính là Nhã phi, người trước đây cùng Tiêu Viêm có quan hệ, mà tầm mắt lại đang chuyển hướng tới vị lão già kia, nhìn dung mạo chính là đồng bọn của Tiêu Viêm năm đó, Băng Hoàng Hải Ba Đông. Hải Ba Đông tiến đến, hai bàn tay vỗ vỗ lên vai Nhã phi, chợt dừng lại, ánh mắt nhìn vào trong hồ, trầm mặc một lúc mới thở dài nói, không biết tiểu gia hỏa kia thế nào, hắn ly khai Gia Mã Đế Quốc tựa hồ cũng tới 3 năm rồi. Nhã phi nhẹ nhàng gật đầu mỉm cười nói, tên kia nhìn bề ngoài có vẻ vô hại, kỳ thực rất gian xảo, Hải lão cũng không cần quá lo lắng cho hắn. Ha ha, ta thật ra cũng không lo lắng, ta nghĩ tiểu tử đó so với người khác đều thoải mái hơn. Hải Ba Đông cười cười, chợt sắc mặt âm trầm nói, bất quá tiểu tử đó tựa hồ rất được coi trọng. Hiện giờ Tiêu gia tại Gia Mã Đế Quốc bị Vân Lam Tông truy sát giáo giết, nếu không có chúng ta âm thầm tương trợ, sợ rằng tộc nhân của Tiêu gia tại Gia Mã Đế Quốc sớm không còn tồn tại. Trước đây, Tiêu Lệ nói muốn đi Già Nam học viện tìm Tiêu Viêm, không biết có thuận lợi biết được tình hình của Tiêu Viêm không? Lấy tính tình Tiêu Viêm nếu hắn biết gia tộc gặp phải sự tình này, sẽ lập tức trở về, hiện tại vẫn yên lặng như vậy, lẽ nào Tiêu Lệ không có đem tin tức truyền đạt? Hải Ba Đông lẩm bẩm nói, không trở lại thì hơn. Hắn tuy rằng thiên phú tu luyện rất tốt, nhưng muốn chống lại thế lực lớn như Vân Lam Tông thật sự rất khó khăn. Ta thật sự hy vọng hắn có thể nhẫn nại, hắn còn trẻ, việc báo thù còn rất nhiều thời gian. Nhã phi dịu dàng nói, mấy năm nay, Nhã phi đã triệt để nắm trong tay quyền lực của Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, ngoài Hải Ba Đông ra, sợ rằng trong tộc không có một người nào có danh vọng cao hơn nữa, hạng nữ lưu lại thành đạt đến nông nỗi như vậy, tuy nói trong đó có Hải Ba Đông hỗ trợ, nhưng năng lực cũng không thể nghi ngờ. Mấy năm nay, mạng lưới tình báo do nàng phát triển hầu như trải rộng toàn bộ Gia Mã Đế Quốc, thậm chí ngay cả nhất cử nhất động của Vân Lam Tông nàng đều có thể biết được, nữ nhân như vậy quả không tầm thường. Tuy nói nàng đối với đấu khí không tinh thông, nhưng ai có thể nói không có đấu khí thì không thể trở thành đại nhân. Người cũng biết hắn còn trẻ, mà xúc động chính là đặc quyền của người thanh niên. Hải Ba Đông cười cười, đột nhiên nói, ta nghe nói, người đem một số người của Tiêu gia an bài tới Đế Đô. Nơi này gần Vân Lam Tông làm vậy có chút không thỏa đáng. Nhã phi cánh tay như bạch ngọc nhẹ nhàng ngắt một bông hoa, cười nói, các thành thị nhỏ khác, Vân Lam Tông đều lục soát chặt chẽ, mà Đế Đô là địa bàn của Hoàng thất, cho dù là Vân Lam Tông cũng không dám làm càn. Hơn nữa, phương pháp di chuyển của Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, Vân Lam Tông hẳn là không biết được hành tung của bọn họ. Theo ý ngươi đi, việc này ngươi am hiểu hơn so với mấy lão già chúng ta. Hải Ba Đông lắc đầu, chợt nhìn về phương Bắc, nơi đó ngọn núi cao chót vót như ẩn như hiện, cau mày nói, thật không biết Vân Sơn lão bất tử kia đã làm cái gì, cho dù Tiêu Viêm cùng hắn có chút ân oán, cũng không cần ra tay hạ thủ người của Tiêu gia như vậy. Hắn làm vậy ngoại trừ làm cho Tiêu Viêm tức giận thì còn có mục đích gì khác nữa đây? Nhã phi cau mày, ngắm nghía đóa hoa trong tay, lẩm bẩm nói, ta đã cho người điều tra, Vân Lam Tông tựa hồ tìm kiếm cái gì đó ở Tiêu gia. Tìm kiếm cái gì? Ở Tiêu gia có cái gì khiến họ động tâm hay sao? Hải Ba Đông cau mày nói, ánh mắt hơi lóe ra, một lát sau, Nhã phi hơi lắc đầu, khẽ cười nói, ta cũng không rõ lắm, có thể là cảm nhận của ta sai đi. Hiện giờ Vân Lam Tông ngày càng quỷ dị, có người nói Vân Vận hiện tại đã bị tước bỏ chức vị, tông chủ hiện tại là Vân Sơn, cái lão bất tử này tựa hồ không giống với trước đây. Hải Ba Đông trầm ngâm nói, đích xác có chút biến hóa, hiện tại Vân Lam Tông ngày càng lớn mật, ngay cả Hoàng thất cũng có chút lo lắng, phái ra không ít thám tử giám thị Vân Lam Tông, việc này đối với phong cách xử sự trước đây của Vân Lam Tông hoàn toàn bất đồng. Nhã phi cũng đồng ý, trước đây Vân Lam Tông tuy rằng cường đại nhưng lại không để ý tới thế sự, hiện tại lại khác. Không biết bọn họ đến tột cùng muốn làm gì, ha ha, cứ chờ xem đi, xem bọn họ còn có thể kiêu ngạo được bao lâu, ta rất tin tưởng tiểu tử kia, chờ hắn lần thứ hai đặt chân lên đế quốc này, sợ là Vân Lam Tông uy chấn kia cũng phải suy vong. Hải Ba Đông ngẩng đầu nhìn về ngọn núi cao vút trong mây, cười quái dị. Chuyển đến bên Tiêu Viêm, ở thế giới đỏ thẫm, ngoại trừ tiếng lưu động của dòng nham thạch nóng chảy vẫn như trước trầm lặng một cách đáng sợ, nơi này an tĩnh như lãnh địa chết. Xuyên qua lớp nham thạch nóng chảy, tại nơi sâu thẳm bên trong, một ngọn bạch sắc hỏa diễm chậm rãi lưu truyền, trong đó ẩn hiện hai thân thể. Hai loại dị hỏa dung hợp một cách nhẹ nhàng, chậm chậm, tất cả chỉ trong một khắc, mà khi thời cơ đến sẽ phá kén hóa điệp. Tâm thần hỗn loạn phiêu đãng, trong một khắc, một âm thanh rất nhỏ từ trong luồng khí xoáy lặng lẽ truyền ra, theo âm thanh vang lên, dòng đấu khí lặng lẽ chảy trong cơ thể đột nhiên đình trệ. Chậm rãi thanh tỉnh lại, Tiêu Viêm có chút ngỡ ngàng quan sát bốn phía, chợt tâm thần khẽ động, tình huống trong luồng khí xoáy liền hiển hiện trước mắt.
Tâm thần vừa vặn tiến vào luồng khí xoáy, một tia bích lục quang mang nhẹ nhàng bắn tới. Tâm thần chậm rãi đảo qua, một tia mừng rỡ hiện lên trong lòng Tiêu Viêm. Trong luồng khí xoáy, hỗn tạp hỏa diễm đã hoàn toàn biến mất, trở thành một loại bích lục hỏa diễm giống như phỉ thúy. Hỏa diễm chậm rãi lưu động, nhìn qua giống như một loại nham thạch màu xanh biếc, bất quá nhìn bề ngoài có chút giống với một loại mỹ tửu. Thành công rồi, thần tình kinh ngạc nhìn về phía lục sắc hỏa diễm, Tiêu Viêm rốt cuộc hít sâu một hơi, trong lòng vô cùng kích động và vui mừng. Vì ngày này, hắn đã phải trả giá rất nhiều, chờ đợi rất lâu rồi. Trong lòng khẽ động, vành mắt Tiêu Viêm cũng vậy hồng lên, cảm giác mông lung cũng chậm rãi dâng trào, trước đây giống như chó nhà có tang bị truy sát thoát khỏi Gia Mã Đế quốc, cuối cùng lặn lội đường xa để tới Già Nam học viện, thậm chí lúc nghe tin gia tộc bị hủy diệt, vẫn như cụ cắn răng đem sự sỉ nhục nuốt vào lòng, tất cả những việc đó không phải vì ngày này sao? Kích động trong lòng chậm rãi tiêu tán, Tiêu Viêm cũng từ từ bình tĩnh lại, tâm thần cẩn thận khống chế ngọn bích lục hỏa diễm, sau đó quán chú tiến nhập vào trong khí xoáy tụ, nạp linh. Theo ngọn bích lục hỏa diễm hoàn toàn tiến nhập, nạp linh, Tiêu Viêm mới nhẹ nhàng thở dài, này hai loại dị hỏa, rốt cuộc bị hắn thành công luyện hóa. Trong lòng tràn ngập niềm vui khó nói, nhưng ngay khi Tiêu Viêm rời khỏi trạng thái tu luyện, sắc mặt mạnh mẽ biến đổi, hắn cảm giác rõ ràng ngọn bích lục hỏa diễm vừa tiến nhập đột nhiên hung hăng đứng lên. Đến tột cùng là xảy ra chuyện gì? Chẳng lẽ là di chứng sau khi dung nạp dị hỏa? Trước đây, lão sư cũng nói khi dung hợp dị hỏa sẽ có vấn đề xuất hiện, lẽ nào? Trái tim giống như bị một bàn tay vô hình nắm chặt lấy, Tiêu Viêm không dám tưởng tượng, nếu tại thời khắc cuối cùng mà xuất hiện biến cố sẽ làm hắn lâm vào trạng thái điên cuồng. Mà ngay lúc Tiêu Viêm đang thấp thỏm lo sợ, nạp linh nhảy lên, lại đột nhiên tiêu thất, thế nhưng hắn có thể nhận thấy được một cỗ tà hỏa kỳ dị đột nhiên từ trong nạp linh tràn ra, cuối cùng lan khắp toàn bộ thân thể Tiêu Viêm. Mà tà hỏa này đối với Tiêu Viêm không có thương tổn gì, bất quá lại khiến trong người Tiêu Viêm nóng dần lên, loại tình huống này giống như người dùng qua xuân dược. Chết tiệt, thì ra vấn đề nhỏ là chuyện này. Cúi đầu mắng một tiếng, đấu khí trong cơ thể mạnh mẽ khởi động, muốn đem tà hỏa áp chế xuống, nhưng luồng tà hỏa ngoan cố chống lại, Tiêu Viêm càng áp chế, nó càng mạnh mẽ, bởi vậy qua vài lần, ánh mắt Tiêu Viêm trở nên đỏ thẫm. Nhịn không được, Tiêu Viêm rốt cuộc bị dục hỏa đàn áp lý trí, thở hồng hộc đứng lên, con mắt đỏ thẫm đảo một vòng xung quanh, một lát sau bỗng nhiên dừng lại trên thân thể mềm mại yêu mị đứng cách đó không xa. Yết hầu hơi động, khuôn mặt Tiêu Viêm giống như bốc hỏa, chậm rãi tiến tới chỗ Mỹ Đỗ Toa nữ vương đang đứng. Nếu đổi lại là lúc bình thường, có cho Tiêu Viêm thêm một lá gan nữa, hắn cũng không dám khinh nhờn Mỹ Đỗ Toa nữ vương hỉ nộ bất thường này, nhưng là lúc này, hắn bị tà hỏa kia khống chế, đã quên đi sợ hãi. Chậm chậm tiếp cận Mỹ Đỗ Toa nữ vương, nàng cũng dường như cảm ứng được cái gì, linh hồn thể trên đỉnh đầu kia chợt mở hai mắt, ánh mắt tràn ngập sát khí bắn thẳng tới Tiêu Viêm. Ngươi muốn chết? Linh hồn thể cấp tốc quay lại thân thể, hai mắt đang nhắm chặt trong chốc lát mở to, đôi mắt yêu mị tràn ngập sát khí nhìn Tiêu Viêm đang tiến lại gần, quát to. Đối với tiếng quát tràn đầy sát khí kia của Mỹ Đỗ Toa nữ vương, lúc này Tiêu Viêm đang mất đi lý trí lại bỏ ngoài tai, khuôn mặt đỏ lên, thở hồng hộc như trâu. Lạnh lùng nhìn Tiêu Viêm ngày một tiến lại gần, sau một khắc, sát khí trong mắt Mỹ Đỗ Toa nữ vương hiện lên, vung tay lên, đầu tiên sử dụng năng lượng ngưng tụ thành một bộ váy màu hồng, tiếp đó đầu ngón tay bắn ra một đạo thất luyện thật mạnh về phía ngực Tiêu Viêm, làm cho hắn phải dừng lại. Chết tiệt, nhìn công kích trở nên yếu rất nhiều, Mỹ Đỗ Toa nữ vương đầu tiên ngẩn ra, chợt phản ứng lại, bởi vì linh hồn vừa dung hợp hoàn tất, nàng lúc này không thể phát huy một nửa thực lực, vì vậy, hiện tại là thời điểm nàng suy yếu nhất. Yết hầu phát ra tiếng kêu, đôi mắt đỏ thẫm nhìn chằm chằm vào thân thể yêu mị đủ để bất luận nam nhân nào điên cuồng của Mỹ Đỗ Toa nữ vương, bàn tay vung lên, một đoàn bích lục hỏa diễm bay ra, đem hai tay Mỹ Đỗ Toa nữ vương khóa lại. Lúc này Tiêu Viêm không có chút thương hoa tiếc ngọc, thậm chí không thèm để ý tới cổ tay Mỹ Đỗ Toa nữ vương đã bị bích lục hỏa diễm làm cháy. Chân đứng thẳng trước mặt Mỹ Đỗ Toa nữ vương, sắc mặt Tiêu Viêm ửng hồng. Tiêu Viêm, ngươi dám làm chuyện này với ta, chờ bản vương khôi phục thực lực, sẽ đem ngươi phanh thây. Cho dù là lâm vào tình huống này, Mỹ Đỗ Toa nữ vương vẫn như cũ kiêu ngạo, không một chút mềm mại, cắn răng nói. Đối với Mỹ Đỗ Toa nữ vương uy hiếp, lúc này Tiêu Viêm cũng không để ý tới, yết hầu lần thứ hai phát ra thanh âm, chợt mắt càng thêm đỏ, thân thể nhảy lên, giống như mãnh hổ cuồng bạo, mang kiêu ngạo của nữ vương đặt dưới thân, bàn tay múa may, tiếng xé vải tan nát vang lên, làm cho ở trong thế giới dung nham thêm phần rực rỡ. Nham thạch nóng cháy, một màn xuân sắc lặng yên trình diễn, đáng tiếc lại không ai may mắn được thấy. Ở một diễn biến khác bên ngoài, đây là một phiến rừng cực kỳ rậm rạp, tuy rằng thỉnh thoảng có vết sáng lốm đốm xuyên thấu qua lá cây, nhưng vẫn như cũ khó đuổi đi sự âm u trong rừng rậm. Tại đây phiến rừng này hành tàu, chỉ sợ riêng cái bầu không khí đầy áp lực này đã khiến cho kẻ khác khó có thể chịu được. Trong rừng rậm an tĩnh, đột nhiên vang lên một hồi bước chân có đôi chút vội vã, chợt, một nhóm lớn hắc ảnh lờ mờ xuất hiện tại xâm lâm, những hắc ảnh này hành tàu có chút an tĩnh, hơn nữa rõ ràng cũng có kinh nghiệm phong phú, thời điểm hành tàu, ánh mắt luôn đảo qua các góc tối trong phạm vi lân cận để cảnh giới. Trong hắc xác vực, mặc kệ ngươi có thân phận gì, thời khắc đều mang hai chữ cẩn thận trong lòng, chuyện lật thuyền trong mương, hầu như mỗi ngày đều xảy ra ở chỗ này, muốn sống được lâu, như vậy cần tùy thời đều duy trì sự cẩn thận. Đang đi, một đạo nhân ảnh dẫm xuống đất ngay chỗ cành khô, một thanh âm thanh thúy vang lên quanh quẩn trong rừng rậm. Nghe qua cực kỳ chói tai,
Đoàn người hành tàu cũng bởi vì thanh âm này mà đột nhiên dừng lại, người đầu lĩnh là một gã hắc bào, ánh mắt âm lệ liếc mắt nhìn vị đồng bọn kia vừa dẫm lên cành cây, vung tay lên, vừa muốn chỉ huy đội ngũ tiếp tục đi tới, trong tai lại là lặng yên truyền đến một chút thanh âm lá cây run run, lập tức biến sắc, quát lên, cẩn thận. Tiếng quát vừa dứt xuống, trong rừng rậm đen tối, đột nhiên tên ùn ùn bắn ra, xạ kích vào chi đội này làm trận hình rối loạn cả lên, mà ở mưa tên vừa qua, chu vi rừng cây xung quanh đột nhiên run lên, chợt từng bóng người đồng dạng mang y phục hắc sắc bào tiềm điện ra, vung tay đao phong sáng ngời lên, không có nửa câu vô ích, chỉ có sát ý âm lãnh kia đột nhiên đầy dẫy xâm lâm. Cẩn thận, nghênh địch, vị hắc bào nhân đầu lĩnh kia trong lòng nhất thời trầm xuống, đội ngũ có huấn luyện như vậy, vừa nhìn là thấy đã trải qua cuộc sống trong lưỡi đao vết kiếm, kinh nghiệm phong phú, hơn nữa nhìn tốc độ bay ra của những hắc ảnh này, rõ ràng thực lực cũng không thấp, thực lực mạnh mẽ như vậy. Đến tột cùng là thuộc về thế lực phương nào? Những hắc ảnh này tốc độ cực kỳ mau lẹ, mấy người bay ra, giống như một cây đao sắc bén, trực tiếp cắm vào trận hình hắc bào nhân, đao phong lóe lên hàn mang, mỗi một lần thời điểm xẹt qua thân thể đều vang lên tiếng trầm thấp, đều khiến lòng vị đầu lĩnh kia càng thêm trầm xuống. Rút ra vũ khí bên hông, đẩy lùi mấy bóng đen vô thanh vô thức tiếp cận, bất quá cũng phải trả giá khiến cho hổ khẩu của hắn rách tả tơi, tay đầy tiên huyết, thừa dịp lui về phía sau, ánh mắt hắn quét qua một chút, chỉ qua thời gian 1 phút đồng hồ, đó làm thủ hạ hầu như tử thương không còn, trong mắt nhất thời hiện lên một vẻ hoảng sợ, sắc mặt biến đổi hét lên, các ngươi ngay cả người Hắc Minh cũng dám tập kích, muốn chết phải không? Mà đối với tiếng quát của hắn, trả lời hắn lại là mấy thanh cương đao dính đầy vết máu. Thân hình chật vật lăn một vòng trên mặt đất, vị đầu lĩnh hắc bào này, bàn chân dậm mạnh xuống đất, thân hình hướng ở ngoài xâm lâm đối diện bay ra. Kia tốc độ cực kỳ mau lẹ, thậm chí với ngay cả đối với hắc ảnh nhân đều là không đuổi kịp. Ngay một khắc, hắc bào nhân kia gần thoát ra xâm lâm, một luồng không khí máu tanh đột nhiên hiện lên bên tai, chợt phía sau lưng trầm xuống, một cổ kình lực hung hãn bắn ra, trực tiếp mang thân thể người trước mặt nện mạnh xuống mặt đất. Tụ đòn nghiêm trọng này, hắc bào nhân nhịn không được phun ra một ngụm tiên huyết, gian nan quay đầu trở lại, nhìn thấy một thân ảnh người hắc bào toàn thân đều giấu trong áo choàng rộng thùng thình. Hắc Minh sẽ không bỏ qua cho các ngươi. Phun ra một ngụm tiên huyết, hắc bào nhân âm trầm nói. Người Hắc Minh chết trên tay ta kể ra thì đã có 3 người. Thanh âm phiếm nồng nặc mùi máu tanh, chậm rãi truyền ra từ trong hắc bào, chợt bàn chân nhẹ nhàng dậm xuống, một cổ kình khí tuôn ra, trực tiếp đánh vào tâm chỗ phía sau lưng ở hắc bào nhân, đem một kích chi mạng. Một cước mang hắc bào nhân tắt thở đá vang ra, một bóng đen nhanh chóng bắt lấy, sau đó bàn tay tìm tòi tại trên người rất nhanh, một lát sau, từ trong lòng lấy ra một kiện phong thơ, sau đó cung kính đưa cho thần bí nhân toàn thân phiếm nồng nặc mùi máu tươi. Tiện tay xé mở thư tín, hắc bào thần bí nhân chậm rãi lật xem, một lát sau, âm thanh cười lạnh nói, không nghĩ tới ngay cả cuồng sư bang đều gia nhập Hắc Minh, hiện tại tay chân bọn họ đã khuếch tán đến bên này sao? Gần 2 năm nay Già Nam học viện cường giả không ngừng xuất động tới tìm cường giả năm đó tham gia đánh lén học viện, Hàn Phong kia vì chống lại Già Nam học viện, thành lập Hắc Minh. Hiện giờ thực lực Hắc Minh càng thêm cường đại, coi như là Già Nam học viện cũng đã không làm gì được nó, nhìn cử động của Hàn Phong gần đây, hẳn là muốn Hắc Minh khuếch tán đến toàn bộ Hắc Sắc vực. Đầu lĩnh, chúng ta không ngừng tìm bọn họ gây rối, bọn họ sớm muộn sẽ phát hiện, xem ra chúng ta hẳn nên chuyển đổi nơi ở lần thứ 2. Một gã hắc ảnh nhân tiềm lược mà ra, thanh âm sơ lược có chút khàn giọng nói. Hắc bào nhân mang khí tức máu tanh đầy người nhàn nhạt một tiếng, bàn tay vung lên, sau đó xoay người bước về bên ngoài về xâm lâm, sau đó, trong bóng tối hắc ảnh tiềm lược, mơ hồ nhìn lại, chỉ ít có nhiều hơn 100 người, những người này an tĩnh đi theo phía sau hắc bào nhân không xa, tiếng bước chân giống như là từ một người phát ra. Đi ra âm u xâm lâm, ánh dương quang nhàn nhạt chiếu xuống, hắc bào nhân chậm rãi ngẩng đầu, lộ ra khuôn mặt quen thuộc thanh niên mà tràn ngập ngoan lệ, người này, đó chính là nhị ca Tiêu Viêm, Tiêu Lệ. Lúc này Tiêu Lệ, toàn thân mang mùi máu tươi cực kỳ nồng nặc, sắc mặt đạm mạc, trong mắt dường như không hề có tình cảm, hơn nữa, tối trọng yếu là, từ trong cơ thể khí thế lan tràn ra, dĩ nhiên có thể so với đấu vương cường giả, khó có thể tưởng tượng, ngắn ngủi thời gian 2 năm này. Hắn vậy mà có thể từ một gã đại đấu sư thăng cấp lên tới cấp độ đấu vương, chỉ bất quá, nếu kiểm tra cẩn thận mà nói, sẽ phát hiện, ánh mắt Tiêu Lệ, vậy mà có một tia tử khí như vậy xuất hiện trên mặt một người trẻ tuổi, thực có chút quỷ dị, có thể, đây cùng với việc thực lực hắn để thăng mạnh mẽ có chút ít quan hệ. Các ngươi về trước đi, Tiêu Lệ nhàn nhạt nói một tiếng, hơn 100 hắc ảnh nhân kia theo ở phía sau nhất thời cung kính gật đầu, thân hình chậm rãi lùi vào trong bóng tối, chợt trong một hồi thanh âm rất nhỏ, hoàn toàn tiêu thất không thấy. Lúc tất cả mọi người hoàn tất tiêu tránh đi, trên khuôn mặt đạm mạc của Tiêu Lệ lúc này mới chậm rãi thư giãn, hơi nghiêng đầu, ánh mắt nhìn ra xa xa về phương bắc, nơi đó là chỗ nội viện của Già Nam học viện, mà Tiêu Viêm chính là ở nơi đó, hóa thành khói bụi. Nhớ tới huynh đệ có dáng tươi cười sán lạn, ngực Tiêu Lệ mơ hồ nhói đau, tại thời điểm tới Hắc Sắc vực, đại ca Tiêu Đình đã nói qua, hắn có thể chết, nhưng tam đệ Tiêu Viêm không thể chết được. Bởi vì chỉ có hắn mới có thể cứu vớt Tiêu gia, nhưng mà hiện giờ, trong mắt lóe ra hung mang như dã thú, một lát sau, khóe miệng Tiêu Lệ chớp động, hiện lên một nụ cười thấp giọng lạnh lạnh nói, "Tiểu Viêm tử, yên tâm đi, các gia hỏa hại ngươi này, nhị ca chết cũng sẽ không bỏ qua, trong thời gian ta còn có thể sống, ta sẽ đem bọn họ toàn bộ giết sạch." Tiếng cười lạnh lạnh chậm rãi vang lên, mà thân hình Tiêu Lệ lại lặng yên biến mất, tựa như quỷ mị.
Mà ở bên trong thế giới nham tương tĩnh mịch, là một phiến đỏ đậm, nhiệt độ nóng cháy, khiến nơi này triệt để trở thành một phiến lãnh thổ chết. Thình thịch, thế giới nham tương tĩnh mịch, đột nhiên nham tương bạo liệt, một hồi xương trắng bốc lên, hai đạo nhân ảnh tự mình bay ra từ bên dưới. Hai đạo nhân ảnh, một trước một sau, nhìn qua tựa hồ là người sau truy sát người trước, bởi vì sát khí rất nhiều, từng đạo năng lượng bảy màu thất luyện cực kỳ hung hãn, mang theo sát ý sắc bén bắn ra, mà đối với những đạo năng lượng bảy màu lực thương tổn cực kỳ lớn này, nhân ảnh phía trước rõ ràng rất kiêng kỵ. Năng lượng bảy màu thất bại, trực tiếp đánh vào thế giới nham tương, nhất thời gây ra một tiếng nổ mạnh, khắp bầu trời nham tương bay vụt. Ngươi có để yên hay không? Ta xem ngươi là nữ nhân mới không cùng ngươi tính toán, nếu tiếp tục dây dưa, đừng trách ta trở mặt. Lại một lần né tránh một đạo công kích sắc bén, hắc bào thanh niên kia giận dữ quát lên. Đối mặt thanh niên kia gầm lên, mỹ nhân yêu mị phía sau, lại không để ý tới chút nào, vẻ đẹp lãnh diễm đầy băng lạnh, trong mắt lại đầy dẫy sát ý, nhìn dáng dấp kia, giống như có mối thù không đợi trời chung với người trước. Bản vương đã nói qua, chốc lát khôi phục thực lực, đầu tiên, phải bầm thây ngươi thành vạn đoạn. Cắn răng, mỹ nhân yêu mị lạnh giọng nói, đại tỷ, ta cũng là người bị hại, cái loại trạng thái này, ta căn bản là không có lý trí, ngài tạm tha ta đi, chúng ta có thể coi như chuyện gì cũng chưa từng phát sinh, ta nhất định sẽ không nói với người khác. Vẻ mặt Tiêu Viêm đau khổ, hướng về nữ vương Mỹ Đỗ Toa chắp tay nói. Nằm mơ, nghe vậy, nữ vương Mỹ Đỗ Toa nhất thời giận dữ, lòng bàn tay khẽ động, năng lượng bảy màu dâng trào bỗng nhiên bắn ra. Mỹ Đỗ Toa, ngươi không được quá đáng, ngươi nếu tiếp tục, cũng đừng trách ta không nói tình cảm. Con mắt Tiêu Viêm giận dữ, bàn tay thoáng động, bích lục hỏa diễm giống như quỷ hỏa, hiện lên trên lòng bàn tay, mà theo đoàn bích lục hỏa diễm này xuất hiện, thế giới nham tương nhất thời bạo động lên, nham tương cuồn cuộn, cuối cùng giống như sóng biển, tại trước mắt Tiêu Viêm ngừng lại, liếc mắt nhìn lại, giống như Tiêu Viêm ngự sóng mà đi, chỉ bất quá sóng này là hỏa sóng nham tương mà thôi. Nhìn hải dương nham tương kia bạo động, dưới thực lực của nữ vương Mỹ Đỗ Toa này, sắc mặt cũng không nhịn được biến đổi, nàng cũng rõ ràng, tên hỗn đàn trước mặt này đã thu phục vẫn Lạc Tâm Viêm, tại hoàn cảnh này cùng hắn đối chiến, cho dù nàng hiện giờ đã khôi phục thực lực đỉnh phong, chỉ sợ cũng không chiếm được ưu thế, hơn nữa nàng đối với Tiêu Viêm trước mặt, luôn chân chính khó có thể hạ sát thủ, nàng rõ ràng, đây là một ít tai hại mà dung hợp thôn tiên mãng linh hồn mang đến, không thì, lấy tính tình lúc trước, coi như là phải lưỡng bại câu thương, cũng tuyệt đối mang hỗn đản dám khinh nhờn nàng như thế bầm thây vạn đoạn. Nhìn thấy nữ vương Mỹ Đỗ Toa rốt cục an tĩnh lại, lúc này Tiêu Viêm mới thở dài một hơi, lau mồ hôi trên trán, trong lòng lại cười khổ một hồi, mẹ nó, đã xảy ra chuyện gì? Tự nhiên đem xà vương này hấp diêm, chúng ta bây giờ còn tiếp tục nội chiến sao, ngươi cũng không muốn cả đời ở tại loại địa phương này chứ? Tiêu Viêm hướng về phía Mỹ Đỗ Toa nữ vương nhún vai, chỉ mặt trên, bằng lực lượng một mình ngươi, muốn đột phá phong ấn tựa hồ có chút trắc trở, nếu chúng ta liên thủ, hẳn là dễ dàng rất nhiều, như thế nào? Mũi nhọn trong mắt lóe ra một hồi, một lát sau, mặt nữ vương Mỹ Đỗ Toa lạnh lùng gật đầu, trong lòng lại hạ quyết tâm, chốc lát thoát ra địa phương chết tiệt này, nàng nhất định phải làm cho hỗn đản này vì xâm phạm nàng mà phải trả giá. Ngày hôm nay là ngày nội viện có chút náo nhiệt, dựa theo lệ cũ, mỗi tháng nội viện tổ chức hoạt động tiến nhập thiên phần luyện khí tháp tu luyện, dành cho học viên năm nhất, mà đối với hoạt động này, học viên môn nội viện nhận được sự hỗ trợ không gì so sánh được, bởi vì một ngày tiến vào tháp trung tu luyện mà không cần trả bất cứ hỏa năng nào, mà ngày hôm nay vừa vặn đúng dịp tu hành của mỗi tháng. Trước đây ở thời điểm Tiêu Viêm ở bên trong nội viện, cũng đã nghe nói qua hoạt động này, nhưng rất ít tham dự, bởi vì lấy thân phận hắn là đại tài chủ, căn bản là không cần lo lắng về vấn đề hỏa năng, cho nên tự nhiên cũng không như nhiều người khẩn trương tìm tu luyện thất. Qua 2 năm chính sách của nội viện đã cải biến một ít, toàn bộ nhân số của nội viện cũng từng bước gia tăng rất nhiều, bởi vậy hiện giờ nhân khí nội viện tự nhiên là không thể so sánh cùng lúc trước. Bởi vậy, vào lúc sáng sớm, tiếng chuông ngân vang lên không lâu, liền bắt đầu có đội ngũ lục tục hướng về thiên phần luyện khí tháp tiến tới, mà vào lúc mặt trời lên cao nơi đường chân trời, chỗ sân rộng ngoài thiên phần luyện khí tháp đã sớm tập hợp đông đủ người tấp nập. Hiện giờ thiên phần luyện khí tháp đã bị cải biến thành một cái sân rộng thật lớn, ở vị trí trung tâm sân rộng, đỉnh thiên phần luyện khí tháp gần lộ ra mặt đất, ở ngoài của tháp có một pho tượng dựng đứng, pho tượng trông rất trẻ, mang trang phục hắc bào, bộ dáng tươi cười ấm áp càng làm phụ trợ thêm cho khuôn mặt đặc biệt anh tuấn. Đối với pho tượng đứng sừng sững trước của này, hầu như tất cả mọi người trong nội viện đều gặp qua, bởi vậy tại lúc đi ngang qua, vẫn chưa có biểu tình gì kinh dị, thỉnh thoảng sẽ có một ít học viên lưu lại cước bộ, hướng về pho tượng khom người, nếu tỉ mỉ xem xét, sẽ phát hiện được, những học viên này trên ngực đều đeo một vật gì đó đen kịt, đồng thời trên đó điêu khắc một dạng huy chương, cái huy chương này cũng không xa lạ bởi vì đó là tiêu chí của bản môn. Lúc này, tại trước mặt pho tượng, một vị nữ tử dáng người cao gầy yêu kiều, ánh mắt hàm ẩn một tia cảm xúc mịt mờ, thất thần nhìn dung mạo quen thuộc của pho tượng. Nữ tử dung mạo có chút xinh đẹp, hơn nữa điểm hấp dẫn người chính là một đôi chân thon dài gợi cảm, phàm là người qua đường đều là nhịn không được đem ánh mắt hướng về người, trước hết là đảo qua trên đùi, bất quá nhìn quét lại cực kỳ mịt mờ, bởi vì đối với thân phận của nữ tử này họ cũng đồng dạng cực kỳ rõ ràng, bản môn cao tầng, có người nói đó chính là biểu tỷ của người sáng lập bản môn Tiêu Viêm, Tiêu Ngọc. Bản môn, thế lực này hiện giờ đã nghiễm nhiên trở thành nội viện quái vật lớn, không có thế lực nào dám cùng nó khiêu chiến, mà với thân phận không thấp trong đó Tiêu Ngọc, tự nhiên cũng không có người dám rước lấy họa,
nói như vậy, phàm là có mơ ước với khuôn mặt đẹp đẽ đồng thời nói ra lời vô lễ, ngày thứ hai sẽ có kết cục bầm dập mặt mũi. Ngươi, cái kẻ ngu si này, luôn luôn ra vẻ ta đây, kết quả là đứng thẳng như một tòa pho tượng, có ý nghĩa sao? Nó có thể giúp ngươi chấn hưng Tiêu gia sao? Gương mặt hiện lên dáng cười khổ, Tiêu Ngọc than nhẹ lẩm bẩm nói. Trong lúc Tiêu Ngọc thì thào, khoảng sân rộng lớn người ra vào tấp nập đột nhiên rối lên. Chợt rất nhiều người, như thủy triều mạnh mẽ tiến vào, những người mạnh mẽ tiến vào, trên ngực đều huy chương tương đồng trên ngực của Tiêu Ngọc. Mà ở khoảng sân rộng, mọi người nhìn thấy đoàn người kia tiến vào, nhất thời tiếng động xôn xao nhỏ hơn một chút, đặc biệt khi ánh mắt của họ gặp phải vị đầu lĩnh là một tiểu cô nương với mái tóc đuôi ngựa, ánh mắt nhanh chóng chuyển rời đi chỗ khác, đối với tiểu cô nương cứ như gặp phải ác ma, đối với mọi người trong nội viện mà nói, đó là một sự tồn tại cực kỳ đáng sợ. Nghênh ngang mang theo một đám người trên vào sân rộng, tiểu cô nương liếc mắt thấy trước pho tượng là Tiêu Ngọc, liền vung tay lên, đại bộ phận mọi người liền theo sát phía sau. Ngọc Nhi, ngươi lại đờ ra ở chỗ này rồi, rõ ràng mang dáng dấp của một tiểu hài tử nhưng hết lần này tới lần khác lại muốn làm bô lão thành, cảnh tượng này thật sự khiến người ta buồn cười, bất quá nơi này ngoại trừ Tiêu Ngọc bật cười lắc đầu ra, những người khác đều đóng chặt miệng mình lại, sợ truyền ra một tiếng cười, mang tới một tiểu nắm tay kinh khủng thảo phạt. Tự nhiên, ngươi nói thử xem, hắn còn sống sao? Tiêu Ngọc vuốt ve pho tượng, đột nhiên cười hỏi, nghe vậy, Tự nhiên ngẩn ra, con ngươi giống như bảo thạch thoáng qua một chút buồn bã, chợt rất nhanh khôi phục, nói, bị dị hỏa thôn phệ. Tỷ lệ sống sót rất thấp, làm như đã biết rõ đáp án giống nhau này, gương mặt Tiêu Ngọc vẫn chưa có gì biến hóa, cánh tay nhỏ nhắn xẹt qua pho tượng, nhẹ nhàng, không biết vì sao, tim ta gần đây luôn bất an, tựa như sắp có đại sự gì xảy ra. Tâm ngươi mà không bất an, kia mới là chuyện lớn. Tiếng cười từ đoàn người phía sau truyền tới, một nam, một nữ hai đạo thân ảnh chậm rãi đi ra, hướng về Tiêu Ngọc cười nói. Đó là Huyết Kiếm Ngô Hoàng cùng Thanh Mộc Nữ Hồ gia. Đây chính là cường giả đứng đầu tiền ngũ cường bảng, thường ngày chính là rất khó nhìn thấy, không nghĩ tới hôm nay ngay cả bọn họ đều đi ra. Hai người xuất hiện, nhất thời khiến trên sân có chút ồn ào, tiếng nói lớn nhỏ không ngừng vang lên, hiển nhiên, đối với việc có thể nhìn thấy nhân vật phong vân chân chính, đối với bọn họ cũng cảm thấy rất phấn chấn. Thế nào, hai người các ngươi đã nghỉ ngơi xong chưa? Nhìn hai người, Tiêu Ngọc khẽ cười nói. Ngô Hạo cùng Hồ gia cười cười, 2 năm thời gian, cũng khiến hai người thành thục hơn rất nhiều, ánh mắt bọn họ liếc qua Tiêu Ngọc đứng bên cạnh pho tượng, dáng cười đều thoáng thu liễm. Thở dài nói, hoàn hảo, Huân Nhi đi sớm. Không thì, Tiêu Ngọc lặng lẽ, nàng rất rõ ràng cảm tình của Tiêu Viêm cùng Huân Nhi, nếu tận mắt nhìn thấy hắn bị dị hỏa thôn phệ, sợ rằng sẽ rất thống khổ, như bây giờ, thật ra đỡ hơn rất nhiều. Ngay thời điểm mọi người trầm mặc, tiếng chuông thanh thúy đột nhiên vang lên tại khoảng sân rộng, khiến tiếng động ồn ào trên sân dần trở nên yên lặng. Hướng về tiếng chuông vang vọng, đột nhiên có tiếng gió vang lên, chợt có mấy đạo thân ảnh nhanh chóng hạ xuống. Cuối cùng tại đài cao trên sân rộng hiện ra một thân thể. Người đứng đầu mọi người vừa xuất hiện đó là đại trưởng lão Tô Thiên tóc trắng xóa, sau đó là vài trưởng lão có tuổi không nhỏ, mà điều khiến ánh mắt mọi người quan tâm nhất, 3 vị thanh niên đứng sau Tô Thiên, 3 người này tuổi tác đều không được tính là lớn, bất quá đều có khí thế bất phàm, ngực đeo huy chương, biểu hiện thân phận của bọn họ, đều mang chức vị trưởng lão. Nội viện trưởng lão, chỉ ít cũng cần thực lực của đấu vương, bởi vậy cũng biết, 3 vị thanh niên, tuổi còn trẻ đã tiến nhập cảnh giới đấu vương. Không nghĩ tới Lâm Tu Nhai, Liễu Kình, Lâm Diễm, 3 tên gia hỏa này còn có thể lưu lại, một ít gia hỏa khác đều ly khai nội viện, lưu lạc đại lục. Nhìn trên đài 3 gương mặt quen thuộc, Ngô Hạo cười nói. Lâm Tu Nhai cùng Liễu Kình là muốn ở bên trong viện tu hành một đoạn thời gian, cái tên gia hỏa ngoan cố Lâm Diễm, hắn nói đã đáp ứng Tiêu Viêm muốn hắn đi cùng nhau, cho nên. Hổ gia bất đắc dĩ lắc đầu, khẽ thở dài, đích xác rất ngoan cố. Ngô Hạo cười khổ nói. Trên đài cao, ánh mắt Tô Thiên chậm rãi quét qua khoảng sân rộng tấp nập người, một lát sau, dừng lại trên pho tượng trước Thiên Phần Luyện Khí Tháp, tinh thần thoáng có chút hoảng hốt, lẩm bẩm nói, nếu tên tiểu gia hỏa kia còn sống, sợ rằng ngay cả ta cũng rất khó đánh bại hắn. Phía sau Tô Thiên, Lâm Tu Nhai 3 người liếc mắt nhìn nhau, đều khẽ gật đầu, lấy ngạo khí của bọn họ, tại đây trên dưới cũng chỉ có thể tâm phục khẩu phục. Đại trưởng lão, theo tin tức Hắc Minh gần đây trắng trợn mời các thế lực khác gia nhập vào, nói không chừng là có ý đồ gì. Không thể không phòng, một gã trưởng lão tiến lên một bước nhẹ giọng nói. Vùng xung quanh lông mi hơi nhíu lại, Tô Thiên chậm rãi gật đầu, cười lạnh nói, Hàn Phong kia đích xác có chút bản lĩnh, ngắn ngủi thời gian 2 năm dĩ nhiên có thể tổ chức Hắc Minh, đối kháng cùng Già Nam học viện của ta. Mấy trưởng lão đều khẽ gật đầu, lực hiệu triệu của lục phẩm luyện dược sư, đích xác là không giống với người thường, hiện giờ lấy thực lực Hắc Minh, coi như Già Nam học viện cũng khó có thể diệt trừ. Bọn họ đều biết, Hắc Minh đã trở thành một cây kim trong lòng đại trưởng lão. Bỏ đi, thời điểm này không nên nhắc tới những chuyện không vui này, chúng ta vẫn còn thời gian, cứ chậm rãi theo dõi bọn họ đi. Khoát tay áo, Tô Thiên nhàn nhạt nói. Vâng, nghe vậy, các vị trưởng lão đều đáp, thời gian không còn nhiều nữa, chuẩn bị mở ra Thiên Phần Luyện Khí Tháp đi. Ngẩng đầu nhìn thoáng qua sắc trời, Tô Thiên nói. Một vị trưởng lão nhận lệnh, từ trên đài cao bay vút xuống, rơi tại cửa chính ở ngoài của Thiên Phần Luyện Khí Tháp, trong tay rất nhanh đánh ra kết ấn, sau đó một đạo đấu khí đánh vào trên cửa chính, nhất thời, cửa chính đen kịt rất nặng, trong từng tiếng cọt kẹt, chậm rãi mở ra. Nhớ kỹ, mọi người dựa theo trật tự mà vào, hôm nay không thể phát sinh tranh đoạt,
bằng không bị cấm 1 tháng. Ánh mắt Tô Thiên di chuyển, nhàn nhạt nói, nhưng mà thời điểm còn chưa kịp nói xong, cảm giác nhạy cảm của hắn, sắc mặt đột nhiên biến đổi, ánh mắt chuyển về hướng tiên phần luyện khí tháp, ở nơi đó, hắn cảm giác được rõ ràng, một cỗ nhiệt độ nóng cháy kinh khủng đang tiếp cận, lập tức vội vàng quát lên dẹp đường, trong tháp có biến cố, lập tức đóng cửa tháp, mau. Thình lình xảy ra tiếng quát chói tai của Tô Thiên, trực tiếp tạo ra một tràng yên tĩnh, vô số ánh mắt kinh ngạc nhìn sắc mặt Tô Thiên đại biến, đều không hiểu tại sao. Nghe được tiếng hét lớn của Tô Thiên, tuy rằng tên trưởng lão kia cũng không rõ ràng đến tột cùng chuyện gì đang xảy ra, bất quá vẫn lấy tốc độ nhanh nhất, mang cửa chính nặng nề đóng lại ầm ầm. Ngay tại cửa tháp đóng lại không lâu, trong toàn bộ thiên địa, nhiệt độ đột nhiên dâng cao lên, ầm ầm tiếng nổ giống như nham tương bộc phát, mang theo động tĩnh rung chuyển đất trời, nhanh chóng lại gần. Chết tiệt, là vẫn Lạc Tâm Viêm, đồ vật kia lại muốn bạo phát. Mọi người lập tức ly khai ra sân rộng, nhiệt độ vừa tăng cao, sắc mặt Tô Thiên cũng trở nên cực kỳ khó coi, loại tình huống này, năm đó cũng xuất hiện qua. Thình thịch, tiếng quát của Tô Thiên vừa hạ xuống, tiếng nổ kinh khủng ầm ầm vang vọng, tất cả mọi người ở đây có thể thấy, thiên phần luyện khí tháp đang run rẩy mãnh liệt. Thình thịch, lại một tiếng nổ, ngay tại đỉnh của thiên phần luyện khí tháp, trong ánh mắt kinh hãi của Tô Thiên, bắt đầu xuất hiện từng vết nứt to như ngón cái. Thình thịch, tiếng nổ lần thứ 2 vang vọng, vết nứt trong khoảnh khắc tràn khắp đỉnh tháp, tình huống này khiến sắc mặt Tô Thiên hiện lên một mảnh trắng bệch, lẽ nào tràng cảnh năm đó lại xuất hiện lần thứ 2. Trong lúc tiếng nổ cuối cùng ầm ầm vang lên, đỉnh tháp cứng rắn không gì so sánh được, rốt cục bạo liệt, trụ xích hồng sắc nham tương, giống như hỏa sơn phun ra, từ trong mình tháp bạo phát, cuối cùng trong vô số ánh mắt kinh hãi, phun tới tận trời, cuối cùng đổ xuống. Nham tương đổ xuống, trên sân rộng nhất thời rối loạn cả lên, nhưng mà, ngay lúc nham tương cách mặt đất còn vài trượng, đột nhiên đông cứng lại, một đạo tiếng cười trong sáng, mang theo một sự vui mừng như điên không thể che giấu, giống như sấm sét phía chân trời, vang vọng lên. Ha ha, Tiêu Viêm ta rốt cục đi ra, ha ha. Dung nham đỏ rực trải rộng phía chân trời, chẳng qua lại quỷ dị không đổ ập xuống, ngược lại đọng giữa không trung tựa như bầu trời lúc này tràn ngập máu tươi, quanh cảnh cực kỳ đích chói mắt. Cả quảng trường yên phăng phắc, mọi người trợn mắt há hốc mồm nhìn biến hóa bất thình lình của thiên phần luyện khí tháp. 2 năm trôi qua, những đệ tử mới bước vào nội viện trong khoảng thời gian này, phần lớn đều chưa từng được biết về cuộc đại chiến kinh thiên động địa năm đó, nên hiển nhiên biến cố lúc này của thiên phần luyện khí tháp chính là lần đầu bọn hắn nhìn thấy. Trong khi mọi người còn đang trợn mắt há hốc mồm thì trong nháy mắt sau, một tràng tiếng cười mừng như điên đột nhiên vang vọng khắp bầu trời, trong nhất thời, khiến mọi người đang còn chưa phục hồi tinh thần lại là có thêm chút ngỡ ngàng, mở to mắt nhìn nhau, Tiêu Viêm, cái tên này tựa hồ nghe có điểm quen tai. Đương nhiên cái tên này, có lẽ đối với những học viên tầm thường chỉ là có chút quen tai, chẳng qua đối với những người khác mà nói thì lại là khắc cốt ghi tâm. Lập tức từng đạo ánh mắt kinh hãi, kèm theo vẻ mừng rỡ khó có thể tin nổi đều chuyển hướng về phía thiên phần luyện khí tháp. Tiêu Viêm, tên này còn sống, hắn thật sự còn sống. Giọng nói này không sai được, không sai được. Ngô Hạo ngày thường khuôn mặt luôn lạnh tanh, thế nhưng lúc này lại tràn ngập nỗi vui mừng đến phát cuồng, ánh mắt gắt gao nhìn cột dung nham đỏ đậm bùng lên từ thiên phần luyện khí tháp, thanh âm kích động đến mức trở nên thoáng có chút run rẩy. Một bên, Tiêu Ngọc Hàm răng cắn chặt môi, thân thể mềm mại nhẹ nhàng run rẩy, đôi mắt đẹp bởi vì kích động đến mức thậm chí tựa như mờ đi, hắn còn sống. Hắn thật còn sống. Trên đài cao, không chỉ riêng các vị trưởng lão bình thường, đến cả đại trưởng lão Tô Thiên sắc mặt luôn luôn bình thản cũng đem ánh mắt kinh ngạc, chăm chăm nhìn về cột dung nham chọc trời, phải một lát sau hắn mới có chút thất thần lẩm bẩm, thanh âm vừa rồi, hình như là Tiêu Viêm. Đại trưởng lão, là Tiêu Viêm, tuyệt đối không sai được, ta đã nói cái tên kia dám chắc không chết được. Ha ha, Lâm Diễm sắc mặt bởi vì kích động mà trở nên đỏ ửng, không biết vì sao, hắn đối với cái tên kia thủy chung vẫn đều là mang lòng tin, mà người thường khó có thể giải thích. Dù cho năm đó kẻ kia bị dị hỏa thôn phệ hơn nữa tha vào sâu trong lòng đất, hắn cũng vẫn tin tưởng chắc chắn rằng cái tên sinh mệnh dai như rán này dám chắc sẽ lại lần nữa đi ra. Mặc dù loại niềm tin này có chút bảo thủ ngoan cố, nhưng hắn vẫn chỉ đơn giản là tin tưởng, hơn nữa lại không dựa vào chút căn cứ nào. Không chết là tốt rồi, không chết là tốt rồi, đại trưởng lão Tô Thiên cười cười, mặc dù khuôn mặt nhìn qua vẫn bình tĩnh, nhưng lời nói cũng vẫn là biểu hiện rõ sự rung động cùng kích động trong lòng. Người này quả nhiên không thể dùng lẽ thường để suy đoán. Lâm Tu Nhai cùng Liễu Kình nhìn nhau một cái, đều cười nhẹ thở dài ra một hơi, lúc trước tốt nghiệp không có lựa chọn rời đi, nếu không hôm nay sợ rằng sẽ không thấy được một màn rung động như vậy. Tại vô số ánh mắt tràn ngập các loại sắc thái khác nhau nhìn kỹ, cột dung nham bùng phát từ thiên phần luyện khí tháp đột nhiên ngừng xuống, lại bất ngờ tách mở ra, mà theo cột dung nham tự động tách ra, một đạo thân ảnh chậm rãi xuất hiện trong tầm mắt mọi người trên toàn trường. Người này, một thân quần áo đen tuyền, thân hình cao lớn phối hợp với gương mặt thanh tú đang lộ vẻ tươi cười hòa nhã, thật ra lại có một vẻ anh tuấn hấp dẫn, mà khi mọi người nhìn được rõ hình dáng thanh niên từ trong dung nham mà không chút tổn hao, chậm rãi xuất hiện này liền thoáng ngẩn ra, sau đó lập tức liền tựa như đột nhiên nhớ tới cái gì, từng đạo ánh mắt lại đều chuyển hướng về pho tượng nơi cửa thiên phần luyện khí tháp. Lúc này từng đợt tiếng hô hấp hồn hển tại trên quảng trường vang lên, bọn họ bây giờ cuối cùng cũng biết được, vị Tiêu Viêm nọ đến tột cùng là người phương nào. Trên bầu trời, thanh niên áo đen lăng không mà đứng, ánh mắt chậm rãi đảo qua quảng trường phía dưới tấp nập người, cuối cùng bắt gặp một vài khuôn mặt quen thuộc thì khóe miệng liền nở một nụ cười, hai tay mở rộng cười nói, chư vị, Tiêu Viêm đã trở về rồi,
không hoan nghênh sao? Tiểu gia hỏa, có thể gặp lại, thật sự là ngoài dự đoán mọi người. Nghe được tiếng cười của người thanh niên, khuôn mặt Tô Thiên cũng là nhịn không được hiện lên vẻ vui mừng, cười to nói: đã lâu không gặp, đại trưởng lão càng ngày càng dẻo dai. Tiêu Viêm cười cười, tay áo khẽ động, dung nham đỏ rực tràn ngập phía chân trời liền quỷ dị ào ào thu về, có rút lại tiến nhập vào cột trong dung nham, lập tức dưới vô số đạo ánh mắt rung động, cột dung nham hùng vĩ lại ầm ầm như thủy triều rút vào trong tiên phần luyện khí tháp. Cảnh tượng hùng tráng như vậy quả thực khiến cho mọi người tâm thần rung động không thôi, ánh mắt nhìn về phía Tiêu Viêm cũng mang theo vẻ kính sợ càng tăng thêm rất nhiều. Giơ tay nhấc chân liền có thể khiến cột dung nham hùng vĩ như vậy lùi xuống, bậc tư thái của cường giả chân chính như vậy khiến vô số học viên của nội viện trong mắt toát lên ngọn lửa khao khát, đây chính là cảnh giới bọn hắn vẫn hằng theo đuổi. Khi toàn bộ dung nham đều được đẩy đi, mũi chân Tiêu Viêm chợt thoáng chút hư ảo, lóe lên ánh sáng bạc nhàn nhạt, lập tức thân hình chợt nhòa đi, liền đó tựa như quỷ mị xuất hiện tại trên đài cao. Nhìn thấy tốc độ của Tiêu Viêm quỷ mị như vậy, tất cả mọi người trên đài cao đều là có chút trợn mắt, rất rõ ràng, Tiêu Viêm bây so với trước kia mạnh hơn rất nhiều. Tấn giai đấu vương, Tô Thiên ánh mắt sáng lên, cười nói, hắn biết Tiêu Viêm trước kia, thực lực chân thật, cũng chỉ là cấp bậc đấu linh mà thôi, mặc dù người này vẫn có thể cùng Hàn Phong, loại cường giả đẳng cấp đấu hoàng chiến đấu nhưng chẳng qua trước kia lấy nhãn lực của lão, tự nhiên là rõ ràng lực lượng đó cũng không phải là chân chính thuộc về Tiêu Viêm. Mà bây giờ, Tiêu Viêm triển hiện tốc độ như vậy khiến hắn cũng có thể cảm giác được, đây xác thật là thực lực tự thân mình. Hẳn là vậy, Tiêu Viêm gật gật đầu, cũng là có chút không quá chắc chắn, lúc đột phá hắn cũng là mê mê tình tình mà đạt tới, bởi vậy đối với bản thân đến tột cùng cấp bậc ra sao cũng không rõ ràng cho lắm. Để Lâm Tu Nhai đến thử xem, Tô Thiên cười dài nói, hắn cũng có chút hiếu kỳ, 2 năm không thấy, tiểu gia hỏa luôn mang theo kỳ tích này đến tột cùng có thể đạt tới loại mức độ nào. Cầu còn không được, lúc trước vẫn chưa có cùng hắn chính diện giao thủ. Tiêu Viêm cười khẽ, ánh mắt hướng về phía Lâm Tu Nhai vẻ mặt đang háo hức sau lưng Tô Thiên. Vốn chưa cùng ngươi giao thủ nên vẫn tiếc nuối, hôm nay tốt nhất để ta thỏa mãn đi. Lâm Tu Nhai cười cười, mũi chân một điểm thạch đài, thân hình liền vọt xuống, cuối cùng xuất hiện tại trên quảng trường, ánh mắt gắt gao nhìn về phía Tiêu Viêm. Đám người Tô Thiên lúc nói chuyện với nhau cũng không có đè nén âm thanh, bởi vậy mọi người trên quảng trường thấy Lâm Tu Nhai xuống đài, thì vẻ mặt liền hưng phấn hẳn lên, chen chúc nhau tìm kiếm vị trí để nhìn có thể quan sát rõ ràng. Đối với danh vọng vang dội của Lâm Tu Nhai, trong nội viện ít có người không biết, người sáng lập, Lang Nha, tuy nói hôm nay hắn đã không hề nhúng tay vào chuyện của Lang Nha, nhưng bằng vào danh vọng của hắn, cỗ thế lực này vẫn như cũ là thế lực hàng đầu của nội viện, ít người có can đảm chọc vào. Đương nhiên, càng nhiều người lại là ôm tâm tư, muốn xem chân chính thực lực của Tiêu Viêm, mấy năm nay cái tên Tiêu Viêm này cơ hồ đã trở thành một truyền thuyết của nội viện, chẳng qua mặc dù rất nhiều người vẫn truyền miệng nhau về tràng đại chiến động năm đó, nhưng theo năm tháng, một chút người mới nghe được tất nhiên sẽ có chút nhịn không được mà sinh ra thái độ hoài nghi, vị tân sinh năm đó, cùng bọn họ tuổi tác cũng không sai biệt lắm, vậy mà ngắn ngủi trong 1 năm ở học viện lại là có thể đánh bại đấu hoàng cường giả. Việc này có hay không là có chút vô cùng khoa trương. Bởi vậy, hôm nay thấy Tiêu Viêm lại lần nữa xuất hiện, hơn nữa vừa ra mặt liền chuẩn bị cùng cường giả cấp bậc Lâm Tu Nhai giao thủ, bọn họ tự nhiên là cực kỳ háo hức muốn mở rộng tầm mắt ra một chút. Mấy năm nay Lâm Tu Nhai mặc dù đã trở thành trưởng lão, chẳng qua tại trong học viên vẫn như cũ có danh vọng không kém, thực lực mạnh mẽ khiến ngay cả những học viên hàng đầu cũng không dám có chút mạo phạm nào. Bây giờ để cho hắn đến làm đối thủ của Tiêu Viêm, trong lòng những học viên này quả thực là lựa chọn thích hợp nhất. Nhìn trên quảng trường chật ních người, Tiêu Viêm cũng là nhịn không được lắc đầu, chỗ này tựa hồ động tĩnh có chút quá lớn đi. Tiểu gia hỏa, hôm nay nội viện có thể nói so với 2 năm trước càng thêm náo nhiệt, học sinh mới nhiều lắm, người chắc cũng không muốn lấy thân phận học trưởng mà bị đám tiểu tử này coi thường đi chứ. Tô Thiên mỉm cười nói, hắn để cho Lâm Tu Nhai tại trước mặt mọi người cùng Tiêu Viêm luận bàn một chút, chính là để xác lập lại danh vọng vững chắc cho Tiêu Viêm, tân sinh hôm nay nhiều lắm. 2 năm, không nghĩ tới chớp mắt như vậy lại dĩ nhiên đã qua 2 năm thời gian. Tiêu Viêm ngẩn ra, nhịn không được có chút cảm khái thở dài một tiếng, lập tức gật đầu, thân hình chợt lóe lên, khi xuất hiện trở lại thì hiển nhiên đã vững vàng đứng trước mặt Lâm Tu Nhai. Tiêu Viêm, người chính là thủ lĩnh của bàn môn chúng ta, đừng có yếu quá đấy nhé, bây giờ huynh đệ của bàn môn đều đang nhìn lão đại ngươi đã mất tích 2 năm đó. Tiêu Viêm thân hình vừa mới đứng vững, một tiếng cười to liền đột nhiên từ bên ngoài vọng lại, hắn ngẩn ra, theo thanh âm nhìn lại thì thấy ở một địa phương nơi đài cao, có một loạt bóng người chen chúc, mà mấy vị đầu lĩnh hiển nhiên là Ngô Hạo, Hổ Gia, Tử Nghiên còn có Tiêu Ngọc nữa. Cùng với những bóng người này là một đám người với những ánh mắt cháy bỏng, giờ phút này ánh mắt bọn họ chính là háo hức nhìn giữa sân vị thanh niên quần áo đen, khi bọn họ gia nhập bàn môn thì đã nghe không ít người, vẻ mặt kiêu ngạo nói về sự tích thành lập bàn môn năm đó, cùng với người sáng lập của nó, bởi vậy trong lòng bọn họ mặc dù chưa bao giờ gặp mặt, nhưng Tiêu Viêm vẫn có được một loại địa vị cực kỳ cao cả. Đợi lát nữa cùng các ngươi ôn chuyện cũ. Hướng về phía bọn người Ngô Hạo cười cười, Tiêu Viêm chậm rãi xoay người, nhìn Lâm Tu Nhai đối diện đã nghiêm chỉnh thủ thế, trong mắt đối phương tràn ngập vẻ kiêng kỵ cùng thận trọng, mà trước đây loại ánh mắt này vốn đã từng xuất hiện trong mắt hắn, vậy mà hiện giờ lại là đổi vị trí. Nhìn hai người giữa sân đang đối nhãn, Tô Thiên trên đài cao cười cười, nói các ngươi cho rằng Lâm Tu Nhai có thể ở trong tay Tiêu Viêm kiên trì mấy hiệp. Nghe vậy,
mọi người đều ngẩn ra, một lát sau mới có một gã trưởng lão thấp giọng nói, đại trưởng lão nói chính là kể cả Tiêu Viêm tại phương pháp để thăng thực lực gì đó đều dùng tới. Tự thân thực lực, Tô Thiên có chút lắc đầu, nhẹ giọng nói, ta đoán chắc sẽ không vượt qua 3 hiệp. Các vị trưởng lão lại ngẩn ra, một hồi lâu, vị trưởng lão lúc trước mới cười khan nói, Lâm Tu Nhai hôm nay đã là 5 tinh đấu vương, cho dù là đấu hoàng cường giả bình thường nếu muốn trong 3 hiệp đánh bại hắn cũng có chút khó khăn. Tô Thiên chỉ mỉm cười không nói, mặc dù Tiêu Viêm hiện giờ khí tức hơi có chút quái dị, thậm chí khiến ngay cả hắn cũng khó có thể nhận thấy được thực lực chân chính, chẳng qua mơ hồ hắn vẫn có thể cảm ứng được, thực lực của Tiêu Viêm hôm nay hẳn là có chút rất kinh khủng. Khi các học viên đã chừa ra một chỗ trống thích hợp, nắm tay Tiêu Viêm có chút nắm chặt, cảm thụ lực lượng mênh mông trong cơ thể, nhẹ nhàng cười, bắt đầu. Gật đầu thật mạnh một cái, một cổ khí thế hung hãn của cường giả cấp bậc đấu vương nhất thời từ trong cơ thể Lâm Tu Nhai bạo phát dũng mãnh mà ra. 2 năm thời gian này không chỉ có làm cho hắn chân chính tiến nhập đấu vương cấp độ, mà còn làm cho hắn tiến rất xa trên con đường của một gã đấu vương, lấy thực lực hiện giờ của hắn, coi như là tại trong các trưởng lão cũng có thể đứng ở hàng đầu. Đấu khí màu xanh đậm từ trong cơ thể Lâm Tu Nhai dũng mãnh tỏa ra, bàn tay nắm chặt đem trường kiếm ngưng tụ hoàn toàn từ năng lượng phong thuộc tính tùy ý vung lên, một đạo phong nhận bắn ra mang mặt đất cứng rắn vẽ lên một đạo vết tích. Nhìn Lâm Tu Nhai kia dường như trang bị đến tận răng, Tiêu Viêm lại cười lắc đầu, quang mang màu bạc trên bàn chân như ẩn như hiện, một tiếng sấm rất nhỏ lặng lẽ vang lên, mà ở một thoáng khi tiếng sấm kia vang lên, thân hình Tiêu Viêm tựa như đột nhiên run lên. Ngay chốc lát khi Tiêu Viêm thân hình run lên, Lâm Tu Nhai kia sắc mặt vốn ngưng trọng nhất thời biến đổi, chợt dưới từng đạo ánh mắt kinh ngạc, trường kiếm trong tay hung hăng hướng về phía sau đâm mạnh đi. Một kiếm ẩn chứa kình phong hung mãnh, đâm vào giữa không trung lại là không có một chút trở ngại, cục diện như vậy trực tiếp khiến cho lỗ chân lông cả người Lâm Tu Nhai đều là co rút dồn dập, hắn rõ ràng đã cảm giác được khí tức của Tiêu Viêm vừa mới xuất hiện ở phía sau. Tốc độ của người này, như thế nào trở nên kinh khủng như thế? Lâm Tu Nhai ý niệm trong đầu như thiểm điện chuyển động, dù nói trước kia Tiêu Viêm tốc độ mặc dù rất nhanh, nhưng ít nhất là có bóng có hình, nhưng hôm nay lại giống như là tàng hình vậy, căn bản khó có thể phát hiện. Ánh mắt lướt qua xung quanh, đột nhiên Lâm Tu Nhai đồng tử co rụt lại, năng lượng trường kiếm quay về trước người đâm mạnh. Đối với Lâm Tu Nhai đột nhiên đâm loạn xạ xung quanh, đám học viên đều là ù cạc cạc, Tiêu Viêm không phải vẫn đứng tại chỗ không cử động sao? Hắn như thế nào đột nhiên phát điên lên như vậy chứ? Học viên bình thường, nhãn lực tự nhiên nhìn không ra huyền cơ trong đó, mà các cường giả có thực lực mới có thể mơ hồ phát hiện, thân ảnh Tiêu Viêm ở nguyên tại chỗ tựa hồ thoáng có chút hư ảo, một vài người tâm tư nhạy cảm lại nhất thời trong lòng nổi lên một đợt hoảng sợ, đây dĩ nhiên lại là tàn ảnh. Không một tiếng động, liền lưu lại tàn ảnh như thế, đây cần hạng thân pháp cùng tốc độ quỷ dị khó lường đến cỡ nào chứ? Trường kiếm đâm loạn đến một nơi nào đó giữa không trung thì một đốm bích lục hỏa diễm lại đột nhiên bất ngờ hiện lên, mà khi trường kiếm đâm vào đoàn hỏa diễm thì mọi người liền có thể rõ ràng nhìn thấy trường kiếm do năng lượng ngưng tụ, cơ hồ giãy giụa mà không có chút hiệu quả đích thực nào liền bị đóa bích lục hỏa diễm nọ đốt cháy thành hư vô. Tại khi trường kiếm hóa thành hư vô, một đạo bóng đen giống như thuấn di dưới từng đạo ánh mắt khiếp sợ chung quanh đột ngột hiện lên. Thanh niên áo đen nhìn Lâm Tu Nhai mỉm cười, bàn tay bao trùm bích lục hỏa diễm đột nhiên nhoáng lên, trực tiếp chụp vào cổ Lâm Tu Nhai. Tại thời điểm nguy hiểm cận kề, Lâm Tu Nhai thể hiện ra kinh nghiệm chiến đấu cực kỳ không tệ, thủ ấn vừa động, năng lượng trước mặt cấp tốc ba động rồi cuối cùng ngưng tụ thành một tấm lưới năng lượng màu xanh đậm. Nhưng mà, dưới sự cản trở của tấm lưới năng lượng màu xanh đậm tràn đầy lực lượng phong hệ này, bàn tay Tiêu Viêm vẫn không có chút đình trệ mà cứ như vậy, trực tiếp xuyên qua, mà dưới bích lục hỏa diễm nọ tấm lưới kia nhất thời giống như một tờ giấy mỏng manh trực tiếp bị xé tan. Mà bàn tay Tiêu Viêm không hề trở ngại, vượt qua tầng phòng ngự cuối cùng này, tại cự ly cách cổ Lâm Tu Nhai có nửa tấc, chậm rãi đình chỉ. Toàn trường yên tĩnh, mọi người nhìn Lâm Tu Nhai dưới sự uy hiếp của bàn tay tràn đầy bích lục hỏa diễm vặn vẹo của Tiêu Viêm, không dám cử động một chút nào, một cổ chấn động tràn lên khuôn mặt. Một chiêu, một gã ngũ tinh đấu vương cường giả, vậy mà tự nhiên dưới tay Tiêu Viêm cũng không kiên trì nổi một chiêu cực kỳ đơn giản. Một màn này khiến ngay cả Tô Thiên cho dù là đã sớm phát hiện Tiêu Viêm thực lực đã đạt tới một mức độ rất mạnh, nhưng trên khuôn mặt cũng hiện lên một thoáng kinh hãi. Đến đây là hết tập 45 của bộ đấu phá thương khung, hãy đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất cho tập tiếp theo nhé.